Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục Crypto 24 giờ, nơi cập nhật những tin tức mới nhất về thị trường tiền mã hóa, từ đó giúp các bạn có một cách nhìn đa chiều hơn về thị trường. Như thường lệ thì bản tin sẽ được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên kênh Crypto News. Chương trình ngày hôm nay sẽ có các nội dung đáng chú ý như sau. Huy động 11 triệu đô la để tìm 8.000 Bitcoin trong bãi rác. Cổ phiếu Coinbase giảm 21% sau cuộc điều tra của SEC. Các cửa hàng tại lãnh thổ hải ngoại của Vương quốc Anh chấp nhận Bitcoin. Và tiếp theo sẽ là phần tin chi tiết của ngày hôm nay. Huy động 11 triệu đô la để tìm 8.000 Bitcoin trong bãi rác. Cuộc sống của James Howells đã thay đổi hoàn toàn khi anh ném chiếc ổ cứng có kích thước tương tự iPhone 6 vào thùng rác năm 2013. Người đàn ông đến từ thành phố Newport ở miền nam nước Anh có hai ổ cứng máy tính xách tay giống hệt nhau được cất trong ngăn kéo. Một ổ trống và còn lại là chứa 8.000 Bitcoin, hiện tại trị giá khoảng 181 triệu đô la. Howell định vứt bỏ ổ cứng không chứa dữ liệu. Tuy nhiên, một sự nhầm lẫn khiến ổ cứng chứa tiền số lại được đưa đến bãi rác. 9 năm sau, anh quyết tâm lấy lại số Bitcoin mà mình đã kiếm được từ năm 2009. Cựu kỹ sư IT 36 tuổi này mong muốn chính quyền địa phương cho phép sử dụng những thiết bị công nghệ cao để tìm chiếc ổ cứng chôn dưới núi rác đã bị san lấp. Trong gần một thập kỷ qua, Hội đồng thành phố Newport đã nhiều lần từ chối yêu cầu của Howell với lý do việc này sẽ tốn kém và gây hại cho môi trường. Tuy nhiên, anh vẫn không nản lòng. Howell đã chia sẻ với Insider về kế hoạch 11 triệu đô la của mình, huy động từ các nguồn vốn đầu tư mạo hiểm để tìm kiếm chiếc ổ cứng trong 110.000 tấn rác. Anh hy vọng kế hoạch này sẽ đủ sức thuyết phục hội đồng của thành phố Newport. Cổ phiếu Coinbase giảm 21% sau cuộc điều tra của SEC. Cổ phiếu của Coinbase đóng cửa ở mức 52,93 đô la vào thứ Ba, giảm 21% so với giá khởi điểm trong ngày là 61,74 đô la. Cổ phiếu này hiện đã giảm 75% so với cùng kỳ năm ngoái và giảm 84% so với mức cao nhất mọi thời đại. Sự sút giảm có thể liên quan đến cuộc điều tra mới được tiết lộ của Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch SEC chống lại sàn giao dịch. Cơ quan quản lý tin rằng một số tiền điện tử được list tại Coinbase là chứng khoán chưa đăng ký. Trong số 150 đồng tiền và token đã có sẵn trên nền tảng, SEC tuyên bố rằng ENS, Gala, POWR và ALCS là chứng khoán. Coinbase cũng đang đối phó với cáo buộc mới nhất về việc cựu giám đốc sản phẩm đã giao dịch nổi gián. Coinbase buộc phải sa thải 18% nhân viên vào tháng 6 để đáp ứng các điều kiện kinh tế vĩ mô. Các cửa hàng tại lãnh thổ hải ngoại của Vương quốc Anh chấp nhận Bitcoin. Các cửa hàng tại Gibraltar, một lãnh thổ hải ngoại nhỏ của Anh ở châu Âu, hiện chấp nhận Bitcoin qua Lightning. Khách sạn Chocolate, Car Factory và tiệm bánh Gibraltar chấp nhận Bitcoin như một loại tiền tệ ở lãnh thổ hải ngoại của Anh. Các thương hiệu này tận dụng Lightning Networks của Bitcoin để chấp nhận tiền của khách hàng, thanh toán ngay lập tức và không có trượt giá. Tính phí thấp hơn so với thanh toán của Mastercard và Visa, thông thường là những ưu điểm của Bitcoin. Gibraltar chào đón 8 triệu du khách mỗi năm và ước tính có khoảng 15.000 lao động xuyên biên giới từ Tây Ban Nha đến Gibraltar làm việc hàng ngày. Gibraltar sử dụng đồng bảng Gibraltar, trong khi Tây Ban Nha sử dụng đồng euro. Do đó, chuyển đổi tiền tệ, chuyển tiền và du lịch có thể là động lực mạnh mẽ để áp dụng một loại tiền tệ toàn cầu không biên giới. Để thanh toán cho một ly cà phê ở Gibraltar, khách hàng hiện có thể quét mã QR hoặc chỉ cần nhấn để thanh toán bằng thẻ Bitcoin Lightning có hỗ trợ NFC. Việc áp dụng Bitcoin này đã bùng nổ trong 6 tháng qua trên Isle of Man, một hòn đảo có dân số gấp đôi Gibraltar. Bản tin đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.